Cảm ơn các bạn đã tới kênh VPN 2020. Hôm nay gia đình mình nấu phở, xin mời các bạn đón xem nha. Hôm nay mình sẽ nấu phở. Cái này là xương bò tươi, mình mua ở chợ Hàn Quốc nè. Cái này nó xương bò nó tươi cho nên nó có màu đỏ tươi vậy. Còn nếu mà mình mua đông lạnh đó là màu nó nâu đen à. Wow, nó tươi, nó không có tươi vậy. Cái này thì nó 12 đồng một phao. Cái này 3 phao. Cái này 3 phao 12 này 37 đồng. Cái này nó mắc hơn nhưng mà nó tươi. Còn cái tươi thấy ngon quá không? Còn cái kia nó mấy đồng ta? Cũng 6-7 đồng gì phao rồi đó. Mà nó đông đá, không biết đông đá bao nhiêu lâu nữa mà nó đen lắm. Đen thui à. Mà nó đâu có chặt dày gì đâu, nó chặt mỏng lắm. Mỗi lần mình mua mình nấu nồi cũng hết 20 mấy đồng rồi. Cái này mắc hơn xíu mà nó tươi hơn. Bây giờ mình lấy ra mình rửa nước muối. Nồi nước lên đây mới luộc này lại các em. Anh tắt cái đó lửa cho em, tắt cái này của anh. Bây giờ cho bận đồ cũ thôi, hết đồ cái cũng phải bận. Giờ mình hầm xương cho nó ra nước để chúng nó lấy nước này nấu phở. Và đây mình đã hoàn thành tô phở xe lửa. Tô lửa thì mình rất là chất lượng, chắc cũng khoảng chừng 700-800 calorie. Ăn cái này chắc no tới trưa tới chiều. Các bạn thấy đuôi bò tươi nấu lên rất là nước rất là ngọt, mình nhìn thôi nghe mùi thôi đã thèm lắm rồi. Đó các bạn thấy không, bỏ thịt vô, bỏ miếng thăng long vô, rắc hành rắc tiêu lên, nhìn chất lượng hơn là món phở ở những nhà hàng ở gần đây. Rồi sau khi vậy mình nấu xong tô phở cho mình ăn nha các bạn. Mời các bạn ăn với mình. Cái này tương ớt, rau, ngon quá. Mình muốn ăn cái nhỏ ngon. Cái này gọi là cái thăng long. Để ra luôn. Chanh. Này ăn càng nhiều càng ngon các bạn.
Ăn tô này to tới sáng mai luôn. Đuôi heo là tươi ngon. Đuôi bò cái lộn ăn đói bụng á, nói lộn á. Đuôi bò tươi, trời, cái thịt nó ngọt. Bãi mũi đáng không tiền. Mấy thịt bò nó mềm. Đùi bò tươi nó có cái đùi đùi nè, mắc không? Ngon không? Thịt mà giờ mình mua đuôi bò kia đông đá về mình luộc mình lấy nước mình bỏ nó không gặm đâu.
còn Rồi tôi cũng bỏ. Còn nữa không? Trứng gà luôn. Dạ nghe không? To các bạn ơi. Sau khi mình ăn phở một tô phở chưa nên mình ăn thêm một cái trứng gà đổ nước phở vô. Mùa coronavirus này ở nhà dạ mình nấu ăn hoài, ăn riết lên ký dèo dèo luôn, ăn hoài. Ngon quá. Cảm ơn các bạn đã coi video clip này nha. Hẹn các bạn video clip lần tới. Các bạn nhớ subscribe channel của mình nha, VPN 2020. Và một lần nữa cảm ơn các bạn thật nhiều. Bye bye.